Chào các bạn, tiếp series React.js. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về một khái niệm gọi là component ở trong React. Chúng ta đã biết là khi mà chúng ta generate ra một cái template mặt thì nó đã tạo cho chúng ta một cái component mặc định gọi là app này đây. Thì chúng ta thấy cái component ở trong React.js thực sự nó là một cái function thuần của JavaScript. Thì một cái function như vậy nó sẽ đóng gói về cho ta những cái logic CSS hay là những cái đoạn HTML và những cái view. Thì mỗi một cái component này chúng ta sẽ được render lên trên một cái node ở trên cấu trúc DOM. Thì nó dùng để chúng ta tách biệt thành từng component để chúng ta có thể review vậy ở nhiều nơi trong một cái giao diện vẫn được. Thì đây là một cái khái niệm chính ở trong React.js. Thì đây được gọi là functional component. Thì có một cái cách khác mà chúng ta khởi tạo ra cái function ở trong React nữa, đó chính là từ ES6 trở đi của JavaScript thì chúng ta xuất hiện class, nên chúng ta có thể khởi tạo một cái component giống như một cái class component ở trong React vẫn được. Trong cái class component này chúng ta sẽ có một cái phương thức render. Chính là cái phương thức này nó sẽ chỉ định cho chúng ta biết được cái nội dung của view mà chúng ta cần phải render lên cấu trúc DOM. Thì ở đây chúng ta có thể ghi thanh nó về cái div. Thì trong cái series này chúng ta chủ yếu tập trung xử lý theo cái kiểu functional component, bởi vì nó thuần ngôn ngữ của JavaScript nên chúng ta sẽ dễ đọc và dễ maintain hơn là cái React component này. Thì từ 2019 React đã tích hợp React Hook, có nghĩa là chúng ta có thể quản lý được cái lifecycle của cái component chúng ta ngay ở trên cái functional component này luôn. Nên chúng ta sẽ tập trung tìm hiểu về cái functional component này. Thì ở trong React.js nó có giới thiệu cho chúng ta thêm một cái khái niệm được gọi là JSS. Thì chúng ta ghe con chuột lên trên cái function này, chúng ta thấy nó React JSS element. Khái niệm về JSS này chính là một cái extension mở rộng của JavaScript, nó giúp cho chúng ta tích hợp được cái code HTML vào ngay trong function. Thì thông thường nếu mà một cái function bình thường của JavaScript thì chúng ta muốn khởi tạo ra một cái đoạn HTML thì chúng ta phải khởi tạo nó như một cái biến và chúng ta đóng dấu nó như một cái chuỗi, giống như ngày xưa mà chúng ta viết code JavaScript thuần. Với JSS này thì chúng ta có thể khởi tạo cái biến chúng ta truyền vào. Như vậy chúng ta thấy hai cái này nó hoàn toàn khác biệt. Cái này nó như một cái đoạn HTML tĩnh, còn đây là một cái chuỗi đoạn HTML. Thì chúng ta ghe chuột lên, chúng ta thấy nó là cái kiểu JSS. Bởi vì cái việc này nó giúp cho chúng ta viết cái code HTML trực tiếp trong cái function của JavaScript, và nó đóng gói cái đoạn HTML và cái code chúng ta xử lý cái logic vào chung một nơi, nó dễ đọc và dễ quản lý hơn. Mỗi một cái phương thức như vậy nó sẽ là một cái component. Thì chúng ta sẽ thấy được cái dòng là import default app này, có nghĩa là chúng ta sẽ nói cho biết cái component này chúng ta sẽ import nó ra bên ngoài, ở nhưng bên ngoài chúng ta có thể gọi cái component này được. Thì giả sử như bây giờ trên đây chúng ta sẽ tạo ra một cái component khác. Chúng ta cũng sẽ tạo ra một cái function. Thì sau đó chúng ta sẽ phải export default. Thì mỗi một cái component trong đây chúng ta sẽ thấy có một cái gì thanh, chính là nó sẽ ghi thanh nguyên cái đoạn HTML mà cần render về. Chúng ta sẽ ghi thanh mở ngoặc đóng ngoặc. Chúng ta có thể viết bất cứ một cái đoạn HTML nào, mà chúng ta nên có một cái điều duy nhất là cái ghi thanh này nó luôn luôn nó sẽ có một cái div cha thôi. Chúng ta không thể nào mà khởi tạo nhiều cái cấp div được. Chúng ta khởi tạo div như vậy nó sẽ báo lỗi. Điều này nói cho chúng ta biết là mỗi một cái component nó sẽ có một cái div cha, và chúng ta có thể thiết kế cái UI như thế nào chúng ta thiết kế trong cái div cha này. Thì cái import default này chúng ta cho phép cái component này sẽ được gọi từ bên ngoài. Thì bây giờ ở bên đây chúng ta sẽ gọi cái component nó vào. Như vậy chúng ta thấy hiện tại chúng ta đang import, chúng ta đang include cái component mà chúng ta định nghĩa bên ngoài vào trong đây. Để gọi được cái component mà chúng ta import, chúng ta chỉ việc mở ngoặc đóng ngoặc là chúng ta gọi nó giống như một cái tag. Chúng ta sẽ lưu lại. Bây giờ chúng ta sẽ chạy cái project lên thử npm start. Chúng ta sẽ shift phải ở đây, chúng ta sẽ coi. Đây là chính là cái đoạn UI của cái component tag mà chúng ta đã include vào trong đây. Chúng ta gọi được cái component mà chúng ta tạo ra, nó sẽ ghi thanh về chúng ta nguyên một cái div ht1 này. Chúng ta lưu lại. Chúng ta đang include cái component tag này ở dưới cái thẻ e, thì chúng ta thấy bên ngoài đây thẻ e và nguyên cái component chúng ta ở dưới đây, và nó đang chứa ở trong cái component cha là component app.
Bây giờ nếu mà chúng ta quay trở lại component test này, chúng ta bỏ cái dòng import này đi, chúng ta lưu lại thì chúng ta sẽ thấy nó báo lỗi. Thì lúc này bên cái app này chúng ta không gọi được cái component test, chúng ta sẽ báo lỗi đây. Component test không được tìm thấy. Bởi vì lúc này chúng ta đang làm nó là chỉ nội bộ. Chúng ta để cái dòng import này có nghĩa chúng ta đang mở ra cho phía bên ngoài để gọi nó vào được. Chúng ta lưu lại thì chúng ta sẽ thấy nó sẽ lưu bình thường. Như vậy đây là cách mà chúng ta sẽ tạo ra một cái component ở trong React.js với cái dạng mà functional component. Chúng ta sẽ để gọi function tên tương tự giống như cái phương thức thông thường expression của code JavaScript thôi, nhưng mà chúng ta có thêm cái dòng import default này với tên cái component. Chúng ta có thể viết nó dạng error function vẫn được. Chúng ta sẽ viết như vậy. Chúng ta nhớ cái error function trong JS nó chính là một cái đặt tên một cái biến là giao bằng, chúng ta mở ngoặc nhọn, chúng ta đóng ngoặc nhọn, chúng ta chọn tới ta lưu này, chúng ta thấy nó vẫn load được cái component. Rồi chúng ta đang viết nó dạng error function của JavaScript thì cái cách này chúng ta sẽ viết ngắn gọn hơn. Với cái đặc tính CSS này trong React.js có nghĩa là nó trộn lẫn giữa HTML và cái code JS để do đó chúng ta có thể xử lý logic và chúng ta binding dữ liệu vào trong cái đoạn HTML. Thì bây giờ chúng ta sẽ check thử. Giả sử như chúng ta tạo ra một thì chủ yếu của việc mà chúng ta tạo cái biến là chúng ta muốn lưu cái dữ liệu nào đó. Cái biến này chúng ta muốn binding dữ liệu vào trong cái đoạn HTML, chúng ta mở ngoặc nhọn và đóng ngoặc nhọn này. Đây là cách mà interpolate data vào trong một cái đoạn HTML. Thì chúng ta sẽ mở ngoặc nhọn, đóng ngoặc nhọn để chúng ta truyền biến trước cái giá trị vào. Bây giờ chúng ta sẽ đem xuống đây, chúng ta in ra. Chúng ta cũng sẽ truyền xuống ở dưới cái chỗ ghi thanh này vẫn được. Thì cái đoạn cái ghi thanh này nó cũng sẽ tương tự giống như cái HTML này thôi. Chúng ta sẽ truyền cái description vào đây. Chúng ta lưu lại. Thì chúng ta vẫn thấy chúng ta đã binding ra được nguyên cái dòng chữ mà this is description ra ngoài đây. Hoặc là chúng ta có viết ra một cái phương thức. Chúng ta sẽ đóng cái component này trước. Chúng ta lấy cái total này chúng ta binding vào trong HTML, chúng ta lưu lại thì chúng ta thấy nó vẫn ra được cái giá trị. Như vậy với cái đặc tính CSS này chúng ta sẽ thấy trong React.js là cách mà chúng ta sẽ tích hợp giữa HTML và những cái code JS để với nhau. Như vậy chúng ta có thể binding cái giá trị từ cái biến vào hoặc là biểu thức vào trong cái HTML. Thì ở đây giả sử như chúng ta lấy, bây giờ chúng ta sẽ lưu lại. Thì webpack nó compile xong rồi chúng ta sẽ thấy ra ngoài, nó thấy ở đây chúng ta thấy 30 x 3 nó vẫn ra 90 đúng như cái giá trị. Thì chúng ta có thể xử lý cả biểu thức hay là truyền một cái biến vào trong cái code HTML với cái CSS này vẫn được. Bây giờ chúng ta sẽ đem cái content này in ra xuống đây thử. Thì chúng ta đã in ra được cho chúng ta cái dòng this is description ở trên đây. Thì ở đây chúng ta có thể viết nó giống như cái gì thanh, mở ngoặc tròn và đóng ngoặc tròn vẫn ok. Cái này chúng ta bao đóng nó lại thành một cái div. Và chúng ta lưu ý một điều là khi mà chúng ta bao đóng như vậy chúng ta chỉ có duy nhất một cái div cha thôi, chúng ta không thể có nhiều cái div cung cấp được. Nếu chúng ta viết như vậy nó vẫn sẽ báo lỗi. Tuy nhiên nếu mà chúng ta viết ở trong cái div thì vẫn ok. Thì chúng ta coi cái div này là div cha. Thì ở trong CSS này chúng ta có một đặc điểm khi mà chúng ta đặt cái tên class cho một cái attribute thì chúng ta sẽ không có dùng cái class giống như HTML được, mà chúng ta sẽ đặt tên đó. Bây giờ chúng ta lưu và chúng ta sẽ shift phải lên trên chuột, chúng ta sẽ thấy ở ngoài console thì chúng ta sẽ thấy là cái property dump class này nó không có hiểu, bởi vì trong CSS có nghĩa là chúng ta phải dùng là class name chứ chúng ta không dùng. Đây là cái đặc tính để nó phân biệt đối với những cái attribute của H. Để chúng ta lưu lại thì chúng ta thấy nó sẽ không còn báo lỗi nữa. Thì ở trên đây chúng ta sẽ để ý là dòng số 2 này chúng ta sẽ thấy cái file import file CSS. Chúng ta sẽ mở ra chính là cái CSS này nó sẽ đi theo cùng với cái component của cái app.js này. Bây giờ chúng ta sẽ đặt tên cho một. Giờ chúng ta sẽ qua bên này chúng ta sẽ đặt. Thì tương tự giống như những cái code thường của HTML và CSS bình thường, chúng ta có thể đặt cái tên class cho nó. Giờ chúng ta sẽ set những cái code CSS. Chúng ta thấy ở đây chúng ta đặt attribute là ID thì nó vẫn ok. Có một vài cái attribute chúng ta phải đặt theo đúng cái chuẩn của CSS này. Giả sử như label chúng ta sẽ thấy có cái thuộc tính label. Thì cái này là description. Ở trong đây chúng ta thường có cái for.
chúng ta phải dùng đây HTML4 này. Thì đây là những vài cái attribute nó phải tuân thủ theo cái nguyên tắc của JSS này. Như vậy hôm nay chúng ta tìm hiểu qua cái component cơ bản ở trong React.js. Chúng ta sẽ định nghĩa component giống như một cái function của JS. Và để binding cái dữ liệu trực tiếp vào trong HTML thì chúng ta có thể sử dụng một cái biến. Và chúng ta sẽ mở cái dấu ngoặc nhọn và đóng cái dấu ngoặc nhọn, chúng ta sẽ chèn cái biến vô trên giữa thì chúng ta sẽ binding được dữ liệu. Hay là interpolate value vào trong view gì. Và chúng ta phải lưu ý là mỗi một cái component chúng ta phải dùng cái từ export default này, chúng ta chèn cái tên vào để component này chúng ta có thể gọi được bên ngoài. Nếu mà chúng ta bỏ cái export này thì ở bên ngoài nó không thể nào gọi được cái component này. Thì ở trong cái bài trước chúng ta đã cài đặt thư viện Bootstrap vào rồi. Thì thực ra nó sẽ có một cái thư viện gọi là dành riêng cho React Bootstrap nữa. Chúng ta cài thư viện đó, chúng sẽ gọi ra những cái control, những component của Bootstrap như là một cái component của React vẫn được. Thì hiện tại chúng ta cứ sử dụng tạm thời trước. Thì chúng ta sẽ quay trở lại cái app này, chúng ta sẽ bôi hết cái... Bây giờ chúng ta thử sử dụng Bootstrap để chúng ta tạo ra những cái giao diện với cái component của React.js. Thì bây giờ chúng ta sẽ bỏ luôn cái này, chúng ta sửa lại container rồi chúng ta sẽ import nó vào. Đường link này chúng ta sẽ không thấy ở đây, nhưng mà chúng mình shift phải lên trên thì lúc này chúng ta sẽ thấy có một folder node module này, chính là nó sẽ chứa cái Bootstrap ở trong đây. Đây nó sẽ có một cái thư viện Bootstrap ở đây. Như vậy bây giờ chúng ta sẽ copy thử cái nắp menu vào. Thì chúng ta kéo xuống đây, chúng ta sẽ tìm cái nắp menu. Thì cái này đơn giản, chúng ta sẽ copy vào đây. Thì chúng ta lưu ý một điều là với JSS thì chúng ta bắt buộc chúng ta sẽ sử dụng cái class name chứ không có sử dụng class được. Chúng ta sẽ lưu rồi, chúng ta sẽ ra ngoài, nó đã xuất hiện cái nắp menu rồi. Chúng ta sẽ bung bự rồi, chúng ta thấy nó đúng theo cái kiểu Bootstrap. Thì bây giờ chúng ta sẽ sửa tên ở những cái này trước. Đây, như vậy là chúng ta sử dụng được cái CSS của Bootstrap chúng ta đăng ký vào. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo ra một cái... Ở đây có style, chúng ta không thể viết ở đây được. Chúng ta sẽ tìm hiểu ở những cái bài sau để chúng... Như vậy nó đã ra cho chúng ta cái card rồi. Như vậy là chúng ta sẽ tạo ra được cái nắp menu và những cái card ở trong cái page. Thì ở đây chúng ta sẽ cho nó cách ra. Thì như vậy là trên cái giao diện của chúng ta sẽ thấy là có cái nắp menu và cái card. Thì sau này ở trên một cái giao diện của người dùng này chúng ta sẽ còn nhiều cái xử lý rất là nhiều cái chức năng. Thì hiện tại chúng ta sẽ có cái nắp menu và cái card này. Thì chúng ta sẽ thấy cái component app này chính là main component. Thì chúng ta sẽ sử dụng cái đặc tính component mà tách biệt ra của cái React.js thì chúng ta thiết kế. Thì lúc này chúng ta sẽ tạo ra. Thì trong main này chúng ta sẽ tạo ra một cái gọi là header. Bên đây chúng ta cũng sẽ tạo ra, chúng ta sẽ viết theo Argo function luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ quay lại cái app này, chúng ta mua nguyên cái nắp qua. Và tiếp theo chúng ta sẽ tạo ra component khác. Sau đó chúng ta copy cái này. Và chúng ta sẽ mua cái nội dung của cái card này vào cho bên đó. Thì chúng ta đã tách ra được hai cái component card và cái header này. Thì lúc này chúng ta sẽ tìm cái đó vào thôi. Để chúng ta sẽ import những. Chúng ta sẽ đem cái component nó tìm vào. Thì để tìm một cái component vào một component khác thì chúng ta sẽ tìm nó vào như một cái tag HTML thôi. Thì lúc này chúng ta thấy cái giao diện chúng ta vẫn render ra được cái nắp menu và cái card. Thì đây là một cái khái niệm cơ bản về cái component trong React.js. Có nghĩa là chúng ta sẽ tách ra một cái view ở trên một cái component và chúng ta chỉ việc include cái component nó vô bằng cách này. Và chúng ta đã tìm nó vào như cái tag rồi tự động nó sẽ render cái đoạn này lên. Thì mỗi khi mà code nó chạy tới cái chỗ này nó đọc tới đây, lúc này sẽ render được nguyên cái view component card này vào trong ngay cái chỗ cái node G này. Thì giả sử như bây giờ chúng ta muốn nhiều cái card thì chúng ta sẽ copy cái này thử. Đây chúng ta lưu lại. Thì chúng ta thấy cùng một cái component card mà chúng ta đã in lên trên cái giao diện ra được hai cái card. Thì những cái nội dung này nó được sẽ thay đổi tùy theo mình sẽ xử lý trong code thôi. Thì chúng ta sẽ tìm hiểu ở những cái bài sau để cách mà chúng ta sẽ binding dữ liệu và truyền dữ liệu từ component. Chúng ta sẽ binding ra những cái nội dung khác biệt ở đây.
Như vậy hôm nay chúng ta tìm hiểu về cái khái niệm về component ở trong React.js. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.